Phùng Thiệu Phong vô tình nói ra Lâm Canh Tân đã từng theo đuổi Triệu Lệ Dĩnh. Trưa hôm ấy, ánh đèn trường quay rọi sáng khuôn mặt của Phùng Thiệu Phong, khiến từng đường nét trở nên rõ ràng và có chút mỏi mệt. Anh vừa hoàn thành một cảnh quay dài, đang ngồi trong hậu trường để chờ phỏng vấn. Tổ quay, nhân viên, trợ lý, ai cũng biết Phùng Thiệu Phong luôn giữ được vẻ điềm đạm, khéo léo mỗi khi trả lời truyền thông. Anh không bao giờ nói lỡ lời, lại càng không dễ để người ta khai thác được chuyện riêng tư. Nhưng hôm nay, dường như có điều gì đó khác. Buổi phỏng vấn xoay quanh những dự án phim mới, về vai diễn, về tình bạn với các đồng nghiệp, và rồi, câu hỏi mà mọi người vẫn luôn mong chờ xuất hiện. Anh Phùng này, nhiều khán giả nhận thấy rằng anh và Triệu Lệ Dĩnh dù đã không còn là vợ chồng, nhưng giữa hai người vẫn có một sự tôn trọng, và có vẻ như còn gì đó rất đặc biệt. Anh có thể chia sẻ một chút được không? Phùng Thiệu Phong hơi khựng lại, đôi mắt anh, vốn trầm tĩnh như mặt hồ mùa thu, bỗng thoáng dao động. Không ai biết anh đang nghĩ gì. Một giây im lặng trôi qua, rồi anh khẽ cười. Triệu Lệ Dĩnh là một người phụ nữ rất đáng trân trọng. Cô ấy mạnh mẽ, kiên định và có một sự dịu dàng mà đôi khi người khác không dễ nhìn thấy. Tôi từng nghĩ mình hiểu hết cô ấy, nhưng thật ra không ai hiểu được Triệu Lệ Dĩnh hoàn toàn cả. Người phỏng vấn mỉm cười gật đầu, tưởng như cuộc trò chuyện sẽ nhẹ nhàng trôi đi, nhưng ngay sau đó, Phùng Thiệu Phong lại buông một câu khiến cả trường quay như nín thở. Có lẽ, chính vì cô ấy quá đặc biệt nên không chỉ tôi mà còn có người khác từng bị cô ấy thu hút. Ví dụ như Lâm Canh Tân chẳng hạn. Không khí đông cứng trong vài giây, người quay phim khẽ liếc về phía đạo diễn trường quay, còn người phỏng vấn hơi ngẩn ra, không biết nên tiếp tục thế nào. Phùng Thiệu Phong dường như không nhận ra mình vừa thốt ra điều gì quá lớn. Anh vẫn giữ vẻ bình thản, nhưng ánh mắt lại xa xăm, như vừa chạm vào một mảnh ký ức sâu kín nào đó. Cậu ấy từng nói với tôi, hồi đóng phim chung, mỗi lần nhìn thấy Lệ Dĩnh cười, tim lại đập nhanh hơn một chút, nhưng cậu ta không dám nói, vì biết cô ấy đã có tôi rồi. Tiếng máy ghi âm vẫn chạy, tiếng đèn studio vẫn ù, nhưng không ai dám cắt lời, chỉ có tiếng hít thở khẽ của mọi người. Một khoảnh khắc, người ta thấy trong giọng của Phùng Thiệu Phong có điều gì đó, không phải ghen tuông, cũng không hẳn là oán trách, mà là một nỗi buồn bình thản, sâu đến mức khó gọi tên. Sau buổi phỏng vấn, đoạn clip ấy được lan truyền chỉ trong vài giờ. Dòng tít nóng hổi xuất hiện trên các trang mạng xã hội. Phùng Thiệu Phong tiết lộ, Lâm Canh Tân từng theo đuổi Triệu Lệ Dĩnh. Bí mật sau cánh gà, Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh từng có mối quan hệ mập mờ. Phùng Thiệu Phong vô tình nói thật hay cố tình để lộ, hàng triệu người bắt đầu bàn tán. Trong khi đó, ở một nơi khác, Lâm Canh Tân đang ngồi trong xe, nhìn vào màn hình điện thoại với vẻ sững sờ. Anh không hề biết rằng buổi sáng yên bình của mình lại bị khuấy động chỉ bằng một câu nói vô tình. Gió thổi qua cửa kính xe, lùa vào mái tóc rối nhẹ. Anh bật cười, nhưng nụ cười có chút đắng. Hóa ra, chuyện đó cuối cùng cũng bị nói ra rồi. Ký ức năm ấy, những ngày cùng Triệu Lệ Dĩnh trên phim trường. Năm ấy, khi đoàn phim Sở Kiều Truyện bắt đầu ghi hình, Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh lần đầu làm việc cùng nhau trong một dự án lớn. Ban đầu, anh chỉ nghĩ cô là một diễn viên chuyên nghiệp, chăm chỉ và có phần lạnh lùng. Nhưng chỉ vài tuần sau, anh nhận ra mình đã để ý cô từ lúc nào không hay. Triệu Lệ Dĩnh khi ấy khác với hình ảnh mà người ta vẫn thấy trên màn ảnh, không phải ngôi sao kiêu kỳ, mà là một cô gái giản dị, hay cười, và luôn làm việc đến tận khuya để hoàn thành từng cảnh quay. Cô có thói quen đọc lại kịch bản trước khi ngủ, hay tự nhủ, chưa đủ tốt đâu, mỗi khi xem lại phân đoạn mình vừa diễn. Chính sự cầu toàn ấy khiến Lâm Canh Tân vừa ngưỡng mộ, vừa thấy lòng mình rung động. Anh vẫn nhớ rất rõ buổi tối hôm đó, khi họ quay cảnh Sở Kiều ngã xuống nước. Trời lạnh, gió cắt ra, Triệu Lệ Dĩnh run lên, nhưng vẫn kiên quyết không dùng diễn viên đóng thế. Anh đứng trên bờ, nắm chặt kịch bản, vừa lo vừa bực. Cô điên rồi à, lạnh thế này mà vẫn nhảy xuống sao? Cô cười, giọng khàn vì rét. Không sao, chỉ cần cảnh này chân thực là được. Người xem mới tin. Chính câu nói ấy đã chạm vào tim anh. Từ giây phút đó, anh biết mình không chỉ đang hợp tác với một bạn diễn, mà là đang dần yêu một con người sống hết mình cho đam mê. Những ngày sau, mỗi lần cô cười, anh lại thấy bầu không khí như sáng hơn. Nhưng anh luôn giấu đi cảm xúc đó, chỉ giữ lại trong tim, vì anh biết lúc ấy cô đã có Phùng Thiệu Phong, người đàn ông khiến ánh mắt cô dịu dàng hơn mỗi khi ai đó nhắc đến. Anh từng nghĩ, chỉ cần được làm việc cùng cô, được ngắm nhìn cô cười, là đủ. Nhưng trái tim vốn không nghe theo lý trí. Đêm hôm đó, khắp mạng xã hội như dậy sóng, từ Weibo đến Douban, từ những diễn đàn nhỏ đến các trang báo lớn, đâu đâu cũng tràn ngập hình ảnh và tiêu đề về câu nói vô tình của Phùng Thiệu Phong. Có người cho rằng anh cố ý, có người tin rằng đó chỉ là phút giây lỡ lời, nhưng dù thế nào đi nữa, cái tên Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh bỗng trở thành tâm điểm. Các fanpage lập tức cắt ghép những khoảnh khắc trong hậu trường cũ. Ánh mắt Lâm Canh Tân nhìn Triệu Lệ Dĩnh trong Sở Kiều Truyện, nụ cười của cô khi nghe anh nói đùa,
Bàn tay anh lặng lẽ đỡ lấy cô trong một cảnh hành động. Tất cả được ghép lại, đặt trong nền nhạc buồn man mác, và những bình luận bắt đầu tuôn ra. Tôi biết mà, ánh mắt đó không thể là diễn xuất. Nếu thật sự anh ấy từng thích cô ấy, thì tội nghiệp Lâm Canh Tân quá. Phùng Thiệu Phong nói ra điều này là do ghen sao? Triệu Lệ Dĩnh khi đó đang trong xe, trên đường về nhà sau một buổi quay quảng cáo. Cô cầm điện thoại, thấy dòng tin nổi bật trên trang chủ. Trợ lý vừa liếc màn hình vừa thốt lên, chị ơi, người ta đang bàn tán ầm ĩ chuyện anh Lâm với chị đó. Cô im lặng, ánh mắt lặng lẽ nhìn ra ngoài cửa sổ, ánh đèn thành phố lướt qua gương, phản chiếu gương mặt cô trong khoảnh khắc, đẹp nhưng mỏi mệt. Triệu Lệ Dĩnh không ngờ chỉ một lời nói vu vơ của Phùng Thiệu Phong lại có thể khiến mọi thứ đảo lộn như vậy. Cô từng nghĩ giữa cô và Lâm Canh Tân chỉ là một thứ tình cảm mơ hồ nửa thực nửa hư, như ánh trăng phản chiếu trên mặt nước, đẹp nhưng không thể chạm tới. Nhưng giờ đây, mọi người lại đang nhìn vào họ bằng ánh mắt tò mò, thậm chí là suy đoán, bịa đặt. Cô khẽ thở dài, tựa đầu vào ghế xe, nhắm mắt. Trong bóng tối, ký ức cũ ùa về, cái nhìn dịu dàng của Lâm Canh Tân khi cô mệt, tiếng anh gọi cô, "A Dĩnh", nhẹ như gió, và nụ cười anh nén lại mỗi lần cô vô tình chạm vào tay anh. "Anh Lâm, anh đã thật sự từng thích em sao?" Cô thầm hỏi, nhưng không có câu trả lời. Trong khi cả mạng xã hội đang bàn tán, Lâm Canh Tân lại chọn im lặng. Anh không trả lời phỏng vấn, không đăng bài thanh minh, chỉ đóng cửa trong căn hộ của mình ở Thượng Hải. Bên ngoài, tiếng mưa rơi tí tách trên khung cửa kính, mùi cà phê nguội dần lan trong phòng. Anh bật tivi, vô thức chuyển kênh cho đến khi thấy lại hình ảnh của Phùng Thiệu Phong đang nói trong buổi phỏng vấn. Câu nói ấy vang lên lần nữa, trầm và bình tĩnh, nhưng như mũi dao xoáy vào lòng anh. "Cậu ấy từng nói với tôi, mỗi lần nhìn thấy Lệ Dĩnh cười, tim lại đập nhanh hơn một chút." Anh cười khẽ, một nụ cười buồn pha lẫn bất lực. "Đúng là, tôi từng nói như thế thật, nhưng chỉ có anh mới hiểu hết ý nghĩa của câu nói ấy. Nó không phải là sự theo đuổi lãng mạn, mà là một thứ cảm xúc chân thành mà anh không dám gọi tên. Một điều gì đó anh chọn giấu kỹ trong lòng vì tôn trọng cô, và vì biết thời điểm ấy cô đã thuộc về người khác. Khi quay Sở Kiều chuyện, anh từng có cơ hội nói ra điều đó, nhưng anh không làm. Bởi chỉ cần một lời, có thể mọi thứ sẽ thay đổi, và anh không muốn phá vỡ niềm hạnh phúc mà cô đang có. Thế nhưng giờ đây, mọi người lại biết hết, và họ diễn giải nó theo đủ mọi cách khác nhau." Anh cầm điện thoại, mở danh bạ, nhìn tên Triệu Lệ Dĩnh, ngón tay anh khẽ chạm vào nút gọi, rồi lại rút về. Không nên gọi cho cô ấy lúc này, nhưng trái tim lại không chịu nghe. Anh mở tin nhắn, gõ một dòng rồi lại xóa. Cuối cùng, anh chỉ viết ngắn gọn, "Xin lỗi, nếu những lời đó khiến em khó xử, nhưng tất cả đều là thật." Rồi anh nhấn gửi. Mưa vẫn rơi, tivi vẫn chiếu, nhưng trong lòng Lâm Canh Tân chỉ còn lại một khoảng trống khó diễn tả, như thể quá khứ và hiện tại đang va chạm, khiến anh vừa muốn quên đi, vừa không thể ngừng nhớ. 3 ngày sau, Phùng Thiệu Phong xuất hiện trong một buổi họp báo phim. Trước hàng chục máy quay và phóng viên, anh nở nụ cười bình thản, nhưng ánh mắt lại có phần đượm buồn. Không ai quên được những gì anh từng nói, và dĩ nhiên, không ai bỏ lỡ cơ hội để hỏi lại. "Anh Phùng, anh có thể nói rõ hơn về phát ngôn trước đó không? Thật sự Lâm Canh Tân từng theo đuổi Triệu Lệ Dĩnh chứ?" Anh im lặng vài giây, rồi khẽ đáp, "Tôi không nên nói ra điều đó. Có lẽ tôi đã khiến hai người họ gặp rắc rối. Nhưng, khi nói, tôi không có ý xấu, chỉ là một ký ức cũ, và lúc ấy tôi không kìm được." Phóng viên lại hỏi, "Anh có thấy ghen không?" Khi nhắc đến chuyện đó, Phùng Thiệu Phong khẽ cười, một nụ cười mỏng manh như sương khói. "Ghen à, có lẽ là có, nhưng không phải kiểu ghen như ngày xưa. Chúng tôi đã đi qua thời của yêu và giận, giờ chỉ còn lại sự tôn trọng và tiếc nuối." Câu nói ấy khiến cả khán phòng lặng đi. Có lẽ lần đầu tiên người ta thấy Phùng Thiệu Phong chân thật đến vậy, không còn là ngôi sao điềm đạm, mà là một người đàn ông từng yêu sâu, từng mất mát và vẫn giữ trong lòng chút thương nhớ không tên. Sau buổi họp báo, anh trở về hậu trường, ngồi một mình trong phòng thay đồ. Anh nhìn tấm ảnh cũ trên điện thoại, bức hình chụp 3 người, anh, Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân, trong một buổi lễ trao giải năm nào. Cả ba cùng cười, ánh sáng rực rỡ, không ai biết rằng nhiều năm sau, chính ba con người đó sẽ mắc kẹt trong một câu chuyện tình cảm đầy trắc trở. Phùng Thiệu Phong khẽ thì thầm, "Tôi không trách cậu, Lâm Canh Tân, bởi có lẽ, nếu là tôi cũng không cưỡng lại được ánh mắt ấy." Anh cất điện thoại, ngẩng đầu lên, nhưng ánh mắt đã ngấn ngấn nước. Những ngày sau vụ việc, truyền thông không chịu buông, từng bài báo, từng clip, từng dòng bình luận đều xoáy sâu vào mối quan hệ giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh. Dù cô im lặng, nhưng im lặng đôi khi lại càng khiến người ta tò mò hơn. Trên mạng lan truyền vô số hình ảnh hậu trường, ánh mắt anh nhìn cô, nụ cười cô đáp lại, cái chạm tay tưởng chừng vô tình mà lại khiến hàng triệu trái tim khán giả rung động. Đêm đó, Triệu Lệ Dĩnh ngồi trong căn hộ nhỏ của mình, căn phòng yên ắng, chỉ có ánh đèn vàng nhạt phản chiếu lên gương mặt mệt mỏi.
Trên bàn, chiếc điện thoại rung lên, là tin nhắn từ Phùng Thiệu Phong. Xin lỗi, anh không cố ý làm em khó xử, nhưng có lẽ anh đã nói ra điều mà bao năm nay ai đó luôn giấu kín. Cô nhìn dòng tin nhắn rất lâu, trái tim cô khẽ nhói, không phải vì giận, mà vì một cảm xúc lạ lùng vừa thương, vừa day dứt. Cô trả lời chậm rãi, chuyện đã qua rồi, anh đừng bận tâm, mọi thứ đều ổn. Phùng Thiệu Phong không nhắn lại nữa, nhưng ở đầu kia, anh ngồi lặng người nhìn màn hình, như muốn nói thêm hàng nghìn điều mà cuối cùng vẫn nén lại. Một buổi chiều mưa, Triệu Lệ Dĩnh nhận được tin nhắn từ Lâm Canh Tân, em có rảnh không? Anh muốn gặp một lát, chỉ là nói chuyện. Cô do dự, đã lâu rồi họ không gặp riêng, kể từ sau lễ bế mạc giữ Phượng Hành, nhưng không hiểu vì sao cô lại đồng ý, có lẽ vì trong lòng cô cũng có điều chưa nói rõ, chưa thể quên. Quán cà phê nhỏ nằm khuất trong con ngõ vắng, nơi không có ống kính truyền thông, không có fan chen chúc, chỉ có mùi cà phê ấm và tiếng mưa rơi ngoài cửa kính. Lâm Canh Tân đến trước, áo sơ mi trắng đơn giản, gương mặt có chút gầy đi. Khi thấy cô bước vào, anh đứng dậy, nụ cười nhẹ mà ánh mắt lại chất chứa muôn điều. Lâu rồi không gặp, A Dĩnh. Anh vẫn vậy, vẫn thích gọi tôi là A Dĩnh. Cô khẽ cười, nhưng giọng hơi run. Cả hai im lặng vài giây, chỉ nghe tiếng mưa rơi rì rào. Lâm Canh Tân cúi nhìn tách cà phê, rồi khẽ nói, anh không định để chuyện này thành đề tài cho ai bàn tán, nhưng nếu đã bị nói ra, anh cũng không muốn phủ nhận. Đúng là, anh từng thích em. Triệu Lệ Dĩnh khe sững người, dù đã đoán trước, nhưng khi nghe chính miệng anh nói, lòng cô vẫn rung lên một cách khó hiểu. Sao anh lại nói bây giờ? Cô hỏi khẽ, vì anh không muốn để người ta định nghĩa tình cảm của mình bằng hai chữ, tin đồn. Anh chỉ muốn em biết, anh từng thật lòng, dù chỉ trong im lặng. Cô nhìn anh, trong đôi mắt sâu thẳm ấy, không có dục vọng, không có toan tính, chỉ có một sự chân thành và nỗi buồn lặng lẽ. Nhưng mọi chuyện đã khác rồi, cô nói nhỏ, anh biết. Anh cười, rất khẽ, anh chỉ muốn nói ra, để nếu có gặp lại, chúng ta không cần phải né tránh nhau nữa. Sau cuộc gặp ấy, mọi thứ vẫn tiếp tục như cũ, nhưng cảm giác trong lòng mỗi người đều đã thay đổi. Phùng Thiệu Phong biết họ gặp nhau, anh không hỏi, cũng không trách, chỉ có ánh mắt anh khi nhìn qua màn hình tivi, thấy họ cùng xuất hiện trong một chương trình, thoáng buồn đến khó tả. Anh từng yêu Triệu Lệ Dĩnh đến tận cùng, nhưng thời gian và khoảng cách đã khiến họ đi về hai hướng khác nhau. Giờ đây, khi nghe người khác từng thích cô, anh lại không cảm thấy ghen, mà là một sự thấu hiểu sâu sắc. Không ai có thể không bị cô ấy thu hút, vì cô ấy có thứ ánh sáng khiến người khác tự nguyện đến gần, rồi lại sợ mình không xứng đáng. Trong một buổi phỏng vấn khác, khi được hỏi về chuyện cũ, Phùng Thiệu Phong chỉ mỉm cười, nói nhẹ như gió, có những người không cần ở bên, chỉ cần họ hạnh phúc là đủ. Câu nói ấy khiến khán giả xúc động. Còn Triệu Lệ Dĩnh, khi nghe lại đoạn phỏng vấn, nước mắt cô rơi lúc nào không hay. Cô biết, trong lòng mỗi người đàn ông ấy, cô là một ký ức đẹp, nhưng cũng là một nỗi đau dịu dàng không thể xóa. Tin tức rồi cũng qua, như mọi cơn bão truyền thông khác, người ta dần chuyển sang bàn về dự án mới, về phim, về sự nghiệp. Nhưng với ba con người ấy, những lời đã nói, những ánh mắt đã trao, đều vẫn nằm lại trong tim. Lâm Canh Tân trở lại với công việc, cười nói với đồng nghiệp như chưa từng có gì xảy ra. Nhưng khi đêm về, anh vẫn mở điện thoại, nhìn ảnh hậu trường, Sở Kiều Chuyện, nơi anh và cô cùng cười trong ánh nắng. Anh biết, sẽ chẳng bao giờ có cơ hội như thế nữa. Triệu Lệ Dĩnh thì tiếp tục bước đi, mạnh mẽ như cách cô vẫn luôn sống. Nhưng đôi khi nhìn thấy những tin nhắn cũ, cô vẫn mỉm cười buồn. Bởi có những người không cần một mối tình, chỉ cần một kỷ niệm đủ để nhớ suốt đời. Phùng Thiệu Phong cũng thế, anh dần học cách chấp nhận, học cách buông bỏ, học cách chúc phúc. Một lần, anh nói trong hậu trường, thật ra, chúng ta ai cũng có một người mà khi nhắc đến, tim vẫn trùng xuống. Dù năm tháng đã qua, với tôi, đó là Lệ Dĩnh. Cuối năm ấy, trong một lễ trao giải, cả ba người cùng xuất hiện. Không có ống kính nào bắt được khoảnh khắc ba ánh nhìn chạm nhau, nhưng người trong giới kể rằng, khi Triệu Lệ Dĩnh bước lên sân khấu, ánh mắt của hai người đàn ông ấy đều dõi theo, cùng một cảm xúc, trân trọng. Không còn là ghen tuông, không còn là tổn thương, chỉ còn lại một thứ tình cảm rất con người, tình thương giữa những người từng đi qua cuộc đời nhau, để lại trong nhau dấu ấn không phai. Sau buổi lễ, Lâm Canh Tân gửi cho cô một tin nhắn, nếu có kiếp sau, anh mong được đóng vai người đứng bên cạnh em, không cần danh phận, chỉ để được nhìn thấy em cười. Cô đọc, rồi đáp lại một dòng ngắn ngủi, kiếp này đã đủ rồi, anh à. Anh mỉm cười, ngoài kia, pháo hoa rực sáng, nhưng trong lòng anh là một sự bình yên hiếm có. Câu chuyện tưởng như là một cơn sóng, nhưng khi lắng xuống, chỉ còn lại những con người biết yêu, biết giữ, và biết buông.